Còn nó mới. Mấy chục con đỏ đấy ạ. Qua câu ở bên gì bên. Ăn rồi anh ạ. Khôn thật. Kích khủng. Không bao lần không cần. Làm cho nặng thôi. Có được lắm. Okay, con nhỏ nhưng mà được, nó thích hơn là đặt mãi không ăn anh nhỉ. Cũng được. Kéo mạnh lên là mất. Kéo mạnh đứt mép anh nhỉ. Đứt mép mất luôn. Ôi chỗ này nhiều phết rồi anh chị. Ôi khối rồi. Nhìn thấy đâu? Nhìn thấy anh ạ. Nhìn hết rồi anh ạ. Làm không nên nặng. Cần rưỡi gạo. Cái con đấy to đấy anh ạ. Anh ăn đấy, ăn rồi đấy. Căng rồi đấy. Chưa móc bếp một khi nó vẫn ăn thành nhỉ. Còn vẫn ăn. Còn khả năng vẫn ăn. Bé quá cầu khó. Câu lươn có thú vui gì anh nhỉ. To đấy. Cái gì không phải có thú vui của nó. Đấy. Câu cá, nó có cái vui của câu cá. Kìa kìa. Giật dây cắp tét đây, thích thật.